Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn thêm một công thức nữa. Có thể nói đây là bí quyết để mình làm nước mắm chua ngọt. Làm sao để cho nước mắm nó có cái độ sánh, độ kẹo. Thường thì mình làm nước mắm chua ngọt sánh kẹo để mà mình ăn kèm với các món như là món chiên, món luộc hoặc là món hấp đều rất là phù hợp nha. Thì các bạn có thể là làm với cái số lượng nhiều để mà mình bảo quản và mình ăn dần trong mỗi bữa cơm gia đình. Thì hôm nay mình làm cái số lượng nó cũng tương đối nhiều để dành nha. Thì để làm nước mắm chua ngọt sánh kẹo thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình các nguyên liệu bao gồm ở đây là 200g nước mắm, 200g đường và 200ml nước lọc. Mình sẽ sử dụng tỷ lệ là 1:1:1. Rồi tiếp theo đó là tỏi và ớt. Hôm nay mình sẽ sử dụng là 30g tỏi. Mình đã bóc vỏ sẵn như thế này rồi. Mình đã rửa sạch ra và mình để cho nó thật là ráo nước luôn. Rồi mình sử dụng 2 trái ớt sừng là khoảng 15g. Ớt sừng thì nó không cay nha các bạn, nó chỉ hơi the the thôi. Trường hợp mà các bạn ăn cay được thì các bạn sẽ thay thế bằng ớt hiểm. Rồi ở đây là mình sử dụng một quả chanh nó cũng rất là to, thì mình cân lên được là 70g. Mình cân cả quả lên như thế này luôn nha các bạn, là 70g. Thì cái độ chua của nước chấm chua ngọt là tùy theo sở thích của các bạn. Nếu các bạn thích chua hơn thì các bạn sẽ tăng cái lượng chanh lên nhé. Trường hợp không có chanh thì các bạn cũng có thể là thay thế bằng giấm. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào thực hiện công thức làm nước mắm chua ngọt sánh kẹo này nhé. Rồi đối với tỏi thì các bạn sẽ đập dập và các bạn sẽ đi băm nhuyễn nha. Rồi đối với ớt thì các bạn sẽ bỏ hạt nha. Mình bỏ hạt rồi mình cũng sẽ băm nhuyễn luôn. Tiếp theo các bạn chuẩn bị cho mình một cái nồi nhỏ như thế này. Bây giờ thì các bạn sẽ cho vào đây đường. Đây là 200g đường. Tiếp tục các bạn cho vào đây 200ml nước. Rồi mình cho nước mắm vào luôn ha các bạn. Hôm nay mình sử dụng nước mắm là 40 độ đạm nha các bạn. Rồi bây giờ thì mình sẽ khuấy cho đường nó tan trước nè. Khuấy đều lên ha. Rồi ha các bạn, như vậy là mình đã khuấy cho đường hỗn hợp đường, nước mắm và nước nó đã tan rồi đây nè. Các bạn thấy không? Đó, nó tan hết đường rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục cho lên bếp và mình sẽ đi nấu cái hỗn hợp nước mắm đường này nha. Thì để cho nước mắm chua ngọt nó sánh và nó kẹo cũng như là bảo quản được lâu thì một trong những cái bí quyết thứ nhất đó là chúng ta phải khuấy cho đường nó tan hết. Thứ hai là mình phải đun cho cái nước mắm này nè nó sánh lại. Tuy nhiên thì cái mức lửa như thế nào cũng là một trong những cái chia sẻ mà hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn nha. Bây giờ các bạn sẽ bắt lên bếp. Đầu tiên các bạn sẽ để cho mình ở mức lửa lớn vừa để cho nước mắm nó nhanh sôi. Ở đây mình có 6 số thì mình sẽ để là số 5. Và để nước mắm chua ngọt của mình nó được bảo quản lâu mà không sợ nó bị vữa cũng như là không sợ nó bị hư hỏng. Các bạn có thể là bảo quản được nửa tháng, thậm chí là để được 1 tháng. Bây giờ mình sẽ cho vào đây nửa muỗng cà phê muối. Mình dằn vào cái hỗn hợp nước mắm đường. Rồi mình tiếp tục mình khuấy ha. Rồi sau khi các bạn khuấy, các bạn thấy là muối nó cũng đã tan hoàn toàn rồi. Thì bây giờ các bạn chỉ cần để trên bếp như thế này, mình chờ cho nước mắm nó vừa sôi lên thì mình sẽ bắt đầu giảm lửa nha. Cái mức lửa cũng rất là quan trọng trong cái công thức làm nước mắm chua ngọt có cái độ sánh và kẹo này. Thì đối với nước mắm chua ngọt này thì ngoài các món như là chiên, luộc, hấp thì các bạn cũng có thể là làm nước chấm này để mình ăn kèm với các món như là đó là cơm sườn, cơm tấm sườn bì á các bạn, rất là phù hợp luôn nha. Rồi lúc này các bạn nhận thấy là nước mắm đường nó đã bắt đầu sôi lên như thế này. Các bạn sẽ chỉnh về mức lửa nhỏ vừa. Nếu như các bạn sử dụng bếp ga thì các bạn sử dụng mức lửa liu riu nha. Và cứ như vậy mà các bạn nấu trên bếp cho đến khi mình nhận thấy là nước mắm đường nó đã rút bớt một nửa lượng nước mắm đường, cũng như là nó có cái độ sánh và kẹo hơn hiện tại thì các bạn sẽ tắt bếp. Rồi như vậy là sau khoảng thời gian là 25 phút thì bây giờ nước mắm của mình, nước mắm đường nó cũng đã rút một nửa ha.
Thì bây giờ các bạn sẽ chờ cho hỗn hợp nước mắm đường này nè nó nguội hoàn toàn luôn nha. Rồi lúc đó thì mình mới cho chanh cũng như là tỏi ớt vào. Như vậy thì tỏi ớt sẽ nổi lên trên bề mặt, cũng như là mình cho chanh vào cái lúc mà nước mắm đường nó nguội á, thì nước mắm của mình nó sẽ không có cái vị đắng nha. Rồi sau khi mình để được một lúc đó các bạn, thì bây giờ là hỗn hợp nước mắm đường của mình nó cũng đã nguội hoàn toàn rồi. Và các bạn nhận thấy là đây cái nước mắm của mình nè, nó sánh mà nó kẹo nè, các bạn thấy không? Đó, bây giờ thì mình sẽ cho chanh cũng như là tỏi ớt vào thì nó sẽ càng kẹo hơn nữa nha. Bây giờ mình sẽ cho chanh vào. Và các bạn nhớ là mình sẽ loại bỏ đi hết những cái hạt chanh để tránh cho nước mắm đường, nước mắm chua ngọt của mình nó bị đắng nha. Bây giờ mình sẽ cho từng muỗng canh vào. Rồi mình nếm ra xem là cái vị chua nó đã phù hợp với gia đình của mình chưa, thì mình sẽ dừng lại nha. Trường hợp mà các bạn thấy nó chưa có đủ chua, các bạn sẽ tăng cái lượng nước cốt chanh lên. Mình sẽ cho vào đây là 3 muỗng canh nước cốt chanh. Rồi như vậy là mình đã cho vào đây tổng cộng là 5 muỗng canh nước cốt chanh nha các bạn. Thì mình thấy là cái độ chua ngọt nó vừa phải rồi. Bây giờ mình sẽ cho tỏi ớt vào. Rồi các bạn thấy nè, tỏi ớt nó nổi lên trên bề mặt nè, quá ngon luôn các bạn ha. Cho dù các bạn băm cái tỏi nó có to một chút đi nữa thì nó vẫn sẽ nổi nha. Chỉ cần các bạn chờ cho hỗn hợp nước mắm đường nó nguội hoàn toàn, rồi các bạn cho tỏi ớt vào thì nó sẽ nổi lên trên bề mặt như thế này 100% luôn. Và các bạn bảo quản bao lâu thì nó vẫn sẽ nổi lên như thế này, rất là đẹp. Và mình cảm thấy là cái lượng tỏi ớt mình cho vào như thế này là rất là vừa rồi. Đó, và nước mắm nè, các bạn thấy không, nước mắm chua ngọt của mình nè, nó sánh mà nó kẹo á. Đó, các bạn thấy không, rất là ngon luôn. Rồi như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong công thức làm nước mắm chua ngọt có cái độ sánh và kẹo, cũng như là tỏi ớt nổi lên bề mặt như thế này, rất là ngon và đẹp mắt ha các bạn. Rồi mình chúc cho tất cả các bạn sẽ thành công. Nếu các bạn cảm thấy yêu thích công thức này, đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh ủng hộ cho mình, cũng như là chia sẻ cho thật nhiều bạn bè để biết thêm một công thức nữa về cách làm nước mắm chua ngọt sánh kẹo này để mình ăn kèm với các món chiên, món luộc, món hấp, cũng như là cơm tấm sườn bì ha các bạn, vân vân. Rồi một lần nữa cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi. Mọi góp ý và thắc mắc của các bạn xin hãy comment trực tiếp vào bên dưới. Mình sẽ dành thời gian nhanh nhất để trả lời đến với các bạn. Hẹn gặp lại các bạn vào những clip tiếp theo. Bye bye.